Hi, xin chào các bạn. Mình là Noe, hiện tại mình đang sinh sống và làm việc tại Tasmania. Chủ đề ngày hôm nay mình muốn gửi đến cho các bạn đó chính là sự hiểu đúng về ăn chay và mối liên hệ với thiền định. Nói về chủ đề này thì mình có được cái sự cảm hứng từ câu hỏi của người chị gái của mình. Chị gái mình cũng đang là người muốn tìm hiểu về việc ăn chay và có hỏi mình một câu rằng tại sao người ăn thịt lại được cho là gián tiếp hoặc trực tiếp giết hại đời sống của động vật, trong khi người ăn chay hay gọi là ăn thuần thực vật lại không gọi là giết hại đời sống của thực vật. Để trả lời cho câu hỏi này, các bạn hãy đi theo mình đến cuối video nhé. Như các bạn đã biết, đời sống của con người được quyết định bởi nhịp đập của trái tim và hơi thở. Đó là lý do tại sao thiền định lại trở nên quan trọng. Nếu các bạn có thể để ý trong cái video trước, hoặc là các bạn đã xem qua cái video trước của mình nói về việc sự hiểu đúng về thiền định và 3 phút mình hướng dẫn thiền định cho người mới bắt đầu, thì các bạn sẽ thấy được là mình hoàn toàn hướng dẫn các bạn tập trung và quan sát cái hơi thở của bạn. Và chính vì cái sự tập trung này thì bạn luyện tập hàng ngày nó sẽ giúp cái điều hòa cái hơi thở của bạn. Đó là khi bạn chăm sóc cái hơi thở của bạn. Về việc chăm sóc trái tim của bạn, khi bạn thiền, hiểu bản thân bạn, yêu bản thân bạn, có nghĩa là bạn trân trọng cái trái tim này. Và đó là cái giây phút mà bạn chăm sóc cái trái tim của bạn. Đó tại sao thiền định đóng góp một cái vai trò quan trọng trong việc cái chăm sóc đời sống của mỗi con người. Đời sống của động vật thì cũng tương tự như đời sống của con người, đặc biệt là những loài động vật có máu đỏ. Các nhà khoa học nói rằng các loài động vật có máu đỏ thì dường như có cái sự phát triển DNA gần hơn với con người, giống như ví dụ ở đây là gà, bò, cừu, dê. Mình có thể lấy một số ví dụ của một số loài mà có tính giao tiếp xã hội cao, ví dụ như là tinh tinh, cá voi, cá heo. Các loài này thì khi một trong những con trong bầy của nó chết thì cái hành vi của nó được quan sát là giống con người trong việc thể hiện cái cảm xúc đau buồn, giống như là nó không đi lại, ăn uống theo cái cách mà nó vẫn hay làm. Và cũng giống như con người, nó cần một cái thời gian để chấp nhận cái sự mất mát này. Khi mình có cơ hội tiếp xúc với những cái bạn bè quốc tế khác, là những người ăn thuần chay trong một khoảng thời gian rất là dài, thì các bạn hầu như đều có một cái ý kiến chung rằng các bạn ăn chay không phải vì tín ngưỡng tôn giáo, cũng không phải vì truyền thống gia đình. Các bạn đơn giản chỉ cảm thấy là cái sự không công bằng khi mà ăn một cái giống loài mà các bạn nghĩ cái giống loài đó không khác gì cái giống loài của mình. Nói tới đây thì mình nhớ tới một cái ví dụ của một cái người bạn của mình, khi mà cái cậu bé này chỉ mới có 20 tuổi nhưng mà đã ăn chay từ lúc 8 tuổi, có nghĩa là bạn ăn chay liên tục 12 năm. Thì khi mà mình hỏi bạn một câu là tại sao bạn lại ăn chay từ lúc rất nhỏ như vậy, thì bạn mới nói là mỗi lần bạn nghĩ tới việc ăn thịt, bạn cảm thấy giống như bạn đang ăn thịt của chính cái giống loài của mình vậy. Nói về phạm trù tâm linh ở đây thì khi một con vật bị giết đi, nó sẽ tạo ra một cái trường năng lượng tiêu cực, đó là cái sự uất ức, sự đau đớn, và cái dạng năng lượng này sẽ không mất đi. Theo như thuyết lượng tử của Einstein thì năng lượng không tự tạo ra cũng không tự mất đi, nó chỉ truyền từ vật này sang vật khác, từ người này sang người khác, từ dạng này sang dạng khác. Và trong trường hợp này nó áp dụng đúng thuyết lượng tử của Einstein trong việc cái nguồn năng lượng uất ức này nó sẽ chuyển từ loài động vật sang cái người giết, và sau đó có thể là mang đến cái nơi được bày bán, và cũng có thể mang đi xa hơn nữa để cái người thưởng thức cái món thịt đó. Đối với đời sống thực vật, khi bạn ăn thuần chay hay gọi là ăn thực vật thì không gọi là giết hại đời sống thực vật, bởi vì bạn chỉ ăn trái ngọt, lá cây của cái loài đó,
nhưng mà bạn không ăn cái rễ cây. Rễ cây chính là cái nguồn sống của động vật. Cây còn rễ có nghĩa là cây còn sự sống. Đó là lý do giải thích tại sao ăn thuần chay lại không giết hại đời sống thực vật hay bất kỳ một cái loài nào. Như cái ví dụ đầu tiên mà mình đã đề cập với các bạn về cậu bé 20 tuổi. Cậu bé này mặc dù rất là trẻ nhưng mà mình nghĩ có một cái suy nghĩ rất là trưởng thành. Khi mà bạn nói với mình rằng trong gia đình của bạn không có ai là ăn chay cả, và chỉ có một mình bạn là ăn chay thôi. Và mình nghĩ đối với một người khi đó chỉ có 8 tuổi quyết định ăn chay, trong khi đó gia đình mình không có ai ăn chay, thì sẽ khó khăn như thế nào để đáp ứng được cái chế độ ăn đó trong vòng 12 năm qua. Và người này là con trai nữa. Đó là lý do tại sao mình rất là ngưỡng mộ bạn. Và đó tạo cho mình một cái động lực rất lớn để mình suy nghĩ về thói quen ăn uống của mình. Và một cái ví dụ thứ hai nữa, cũng là một người đồng nghiệp của mình. Chị này thì tầm khoảng 30 mấy tuổi, mình không rõ lắm. Chị là người Anh. Chị ăn chay tới đây là lúc thời điểm mình gặp chị là chị đã ăn chay được 8 năm. Thì khi mình hỏi chị là cái nguyên do hoặc là cái duyên nào của chị để đến việc ăn chay, thì chị cơ bản bảo là chị không chịu được mùi thịt và chỉ ăn chay thôi. Và thời điểm này thì mình cảm thấy chị luôn luôn là một cái người rất là happy. Chị lúc nào cũng cười. Và mỗi cái bữa ăn, mặc dù có những cái buổi trưa rất là nhiều người ở đó, người đem thịt gà, người đem thịt bò, người nấu cù, người nấu thế này thế kia, chị lúc nào cũng chỉ ăn cái món như là rau củ quả các kiểu, nhưng mà chị rất là vui vẻ. Chị không bao giờ hỏi người là ăn thịt gà sẽ như thế nào, ăn cái kia sẽ như thế nào, cái món này có ngon hay không. Và chính vì cái điều này mình mới nhận ra được là cái ước muốn của mình trong cái việc ăn chay nó rất là lớn. Khi mà mình hàng ngày mình đi ăn mà mình với chị, mình cảm thấy là tại sao mình có thể ăn thịt trong khi có một người đã ăn chay 8 năm rồi, trong khi đó có một người 20 tuổi đã ăn chay 12 năm rồi. Chính vì cái sự cảm hứng rất là lớn từ hai cái người đồng nghiệp này đã cho mình một cái động lực đến với việc ăn chay. Tuy nhiên, một cái nguyên nhân xa hơn nữa mà mình nghĩ đó là cái nguyên nhân cốt lõi để đưa mình đến cái việc ăn chay, đó là khi mình trải qua cái quá trình thức tỉnh tâm linh, hay còn gọi tiếng Anh hay gọi là spiritual awakening. Mình không biết là cái cụm từ này hoặc cái mệnh đề này có đối với các bạn có quen thuộc hay không, nhưng mà spiritual awakening sẽ xảy ra đối với tất cả mọi người, tùy có thể trong cái kiếp sống này hoặc những cái kiếp sống khác. Đó là khi cái linh hồn của bạn sẵn sàng để thay đổi, để bước sang một cái trang mới, mà cái trang đó bạn sẽ cảm thấy fulfill hay gọi là trọn vẹn, hạnh phúc. Bạn có bao giờ nghĩ rằng một ngày nào đó bạn thức dậy và bạn của cái ngày hôm đó khác hoàn toàn với bản thân bạn trong cái khoảng thời gian từ lúc bạn sinh ra cho đến cái ngày hôm đó? Đối với mình thì nó là như vậy. Mình nhớ cái ngày hôm đó là một trong những cái ngày trước Tết, trước giao thừa. Mình tỉnh dậy, mình cảm thấy mình vẫn là mình ngoại hình vẫn như vậy, trong gương mình không có gì khác, nhưng mà mình thấy cái tâm thức mình thay đổi hẳn. Mình nhìn mọi thứ bằng một cái cặp mắt khác, mà mình thấy là sao mình lại khác vậy. Mình của bây giờ và mình của ngày hôm qua, hôm kia và 20 mấy năm về trước là con người hoàn toàn khác nhau. Bất kỳ một cái câu chuyện nào mình nghe được từ bạn bè hoặc là mình quan sát ở ngoài đường, mình bỗng dưng thấy được cái bản chất của vấn đề. Cái bản chất mình muốn nói các bạn đây đó chính là cái bản chất cốt lõi của vấn đề. Có nghĩa là cái tận cùng của vấn đề nó nằm ở đâu. Mình cho các bạn một ví dụ. Khi một người bạn của bạn vừa mới chia tay người yêu và đến với than phiền với bạn, hoặc là chia sẻ với bạn rằng tôi buồn quá, không biết tôi làm gì sai mà người này chia tay tôi, hoặc là tại sao người này lại bỏ tôi đi theo người khác, hay là tất cả những cái vấn đề liên quan tới tình yêu nói chung, thì
mình của những ngày hôm qua, hôm kia hay một tuần trước. Nếu như bạn đến với mình thì mình chỉ đơn giản nói là hai bạn không có duyên, thôi cũng đừng có buồn, cho mình cơ hội khác để mà đi đến những cái đối tượng khác nhau. Ở ngoài kia còn rất nhiều người nữa, thôi cố gắng đi. Các lời khuyên chỉ cơ bản dừng lại ở đó thôi. Nhưng mà cũng cái trường hợp đó, mình bỗng dưng thấy được cái nguyên nhân cốt rễ nó không nằm ở đó. Nhưng mà để nói cho mọi người biết và hiểu được cái mà mình muốn truyền đạt, nó là cả một cái vấn đề. Tại vì không phải mọi người đều nhìn theo cái phương diện mà bạn hiểu. Và cái cách tiếp cận của mọi người đối với một cái vấn đề mới thông thường sẽ hơi dè dặt và không đồng ý. Mình cũng có dịp chia sẻ với bạn mình, và cái phản hồi mình nhận lại được đó chính là cái sự dè dặt và kiểu như là mày đang nói gì vậy. Dần dà thì mình không có chia sẻ nhiều nữa. Và cái quá trình thức tỉnh tâm linh này đã tạo cho mình một cái sức mạnh mà mình nghĩ là rất là lớn để mình ăn chay hoàn toàn chỉ trong cái ngày hôm đó trở về sau nữa. Ngày hôm qua của mình cảm thấy hoàn toàn là một cái người bình thường, một cái người không rất là thích ăn thịt, thích chế biến tất cả mọi thứ. Nhưng mà mình của ngày hôm nay nó có một cái gì đó nó mạnh lắm. Như là mình có cảm giác như là trong 20 mấy năm vừa rồi mình không có một giây phút nào ăn thịt cả. Mình cũng quên mất là những cái món ăn mà mình đã từng thích được chế biến từ thịt như thế nào. Và cái mà mình cảm thấy mạnh mẽ nhất đó chính là mình cảm thấy rất là hạnh phúc khi mình ăn chay. Trong cái giây phút đó thì mình thấy là mình không có giết hại một cái loài nào. Cũng nói sâu thêm về phạm trù tâm linh. Khi mà mình thực hành thiền định tới khoảng thời gian đó thì cũng đã khoảng hơn 1 năm. Thì lúc nào mọi người trong thiền đường cũng bảo thiền định thì nên đi kèm với ăn chay. Tại vì thiền định sẽ nâng cao cái trường năng lượng của bản thân mình. Thì khi mà mình ăn chay thì các loài động vật như mình đã nói á, các loài động vật nó mang một cái trường năng lượng thấp. Thì khi bạn nâng cao của bạn lên cái mức này mà bạn đang ăn một cái giống loài một cái năng lượng thấp thì nó sẽ đồng thời nó sẽ kết hợp lại, sẽ kéo cái năng lượng của bạn xuống. Và cũng về cái phạm trù năng lượng này mà nó cũng rất là make sense cho mình trong cái việc là từ bỏ cái việc ăn thịt hoàn toàn. Và tới tận bây giờ thì đôi khi á, mình ngồi mình nghĩ là mình trước đây như thế nào nhờ, mình thích cái món thịt nào, mình đã từng làm cái món nào, nhưng mà mình thực sự không nhớ. Mình giống như là mình không có một cái ký ức nào về nó hết. Mà cũng rất là bất ngờ, bạn bè mình đi ra ngoài ăn, họ cũng kêu những cái món mà trước đây mình rất là thích, gọi là món ưa thích đó, món khoái khẩu của mình đó, làm từ thịt. Nhưng mà mình nhìn đó, mình thậm chí không thể nhìn được nó nữa. Mình cảm thấy nó không phải là một phần cuộc sống của mình nữa. Và cái điều này á, mình cố gắng giải thích, mình không biết là giải thích thế này các bạn có dễ hiểu hay không. Nhưng mà nó là một cái điều gì đó nó xuất phát từ bên trong, và nó thôi thúc rất là mạnh mẽ để đưa mình đến cái chuyện ăn thuần chay. Mình nhớ có một lần mình đi ngang qua một cái tiệm mà bán hải sản, thì có những con cá nó bơi ở trong cái hồ á. Mà các bạn biết á, cái chỗ mà nó bán hải sản thì cái hồ nó để chỉ rất là nhỏ thôi. Tại vì cái không gian quán họ cũng không có lớn. Trong đó có khoảng tầm 20 đến 20 con cá. Và lúc đó mình nhìn cái con cá này mình sorry các bạn. Thì lúc đó mình nhìn cái con cá này, mình đã rơi nước mắt. Mình thực sự không biết là cái cảm xúc này đến từ đâu, nhưng mà mình không biết là vì mình đã là một người, mình không biết là tại vì mình đã là một người thực hành ăn chay lâu, cho nên là mình có được cái sự kết nối mạnh mẽ với các loài động vật. Tại vì tại sao mình lại khóc? Tại vì mình biết
Và cái con vật này á, trong vòng 1 tuần, 1 tháng nữa cũng sẽ là thức ăn cho ai đó. Khi bạn nhìn thấy một cái đời sống của bất kỳ một cái loài nào, đối với mình á, khi mình mà thấy cái đời sống của bất kỳ một cái loài nào trước mặt mình hiện tại đang hiện hữu, nhưng mà bạn biết là trước sau gì cái người đó cũng ra đi á, thì ai á trong cái hoàn cảnh đó cũng sẽ có một cái sự xúc động nhất định. Thì lúc thời điểm đó mình có một cái sự xúc động nhất định với những con cá này, thì mình biết á là 1 tuần nữa, 1 tháng nữa thì tụi nó cũng ra đi thôi. Và mình mang một cái sự kết nối rất là đặc biệt trong thời điểm đó, và mình cứ đứng nhìn cái hồ cá đó và khóc thôi. Ok, mình nghĩ nói tới đây thì cũng cho các bạn hiểu thêm về cái hành trình ăn chay của mình. Bây giờ thì mình sẽ đưa các bạn đi siêu thị để mua một vài đồ ăn chay, và show cho các bạn thêm là trong những cái thành phần mình thường nấu ăn trong việc ăn chay thì sẽ có những cái thứ gì nhé. Two thousand years later. Hai các bạn bây giờ mình sẽ cho show cho các bạn biết là thành phần nào tại là mình thường mua trong việc ăn chay của mình theo cho mình nhé. Hai các bạn, mình thường mua cái loại này cho peanut butter, tại vì nó không có thêm oil hay là sugar, nó cũng không có dairy thì rất là hợp với mình luôn. Và cái taste của nó cũng rất là good, nên các bạn nên thử nha. Hai các bạn, bây giờ mình show cho các bạn một số thứ mình mua ngày hôm nay nha. Thật ra hôm nay mình cũng không mua nhiều lắm, tại vì thông thường mình mua chỉ 1 tuần ăn thôi, cho nên là thiếu những cái món này mình mua đó thôi. Thì ở đây mình có mình mua carrots nè, tại vì ăn chay thì các bạn ăn chay thì không có quá nhiều cái sự lựa chọn, mà mình rất là thích carrot, tại vì bạn có thể nấu súp, và có thể xào cũng như cơm chiên, mà cũng có thể cắt nhỏ ra. Cà chua thì mình đang có ý định là nấu bún riêu. Hôm nào mình nấu bún riêu mình sẽ quay lại cho các bạn coi. Cái loại này organic bạn nha, và đang sale nữa, hàng sale thì cứ mua thôi. Bây giờ mình biết tên của cái này rồi, baby Brussels sprout. Ok, với cái bắp cải thì các bạn có thể xào nè, hoặc nấu canh. Mình cũng mua bánh mì để ăn cho 1 tuần. Cái hãng mình đã giới thiệu rồi. Cái này nãy mình đã nói qua rồi. Mình thực ra không có hảo rồi son lắm, nhưng mà lâu lắm mà mình chưa có ăn thì mình cũng biết nhớ là cái cảm giác là ăn thế nào, và cũng như là có ích trong như thế nào. Banana thì mình đang tính là làm smoothie cho cái tuần này. Nếu mà mình có cơ hội làm mình sẽ show cho các bạn biết. Ok, giờ tính tiền thôi các bạn ơi. Hai các bạn, cũng là cuối ngày rồi, mình vừa finish shopping xong khoảng 1 tiếng đó. Cảm ơn các bạn rất nhiều đã theo mình đến cuối cái video này. Mình hy vọng là đối với các bạn mà có nhu cầu ăn chay thì sẽ có kế hoạch hợp lý cho mình, cũng như là các thành phần nào để ăn chay thật hiệu quả và đầy đủ những dinh dưỡng. Và mình biết là có một vài khía cạnh mình đã đề cập trong cái video này nó mang phạm trù tâm linh khá nhiều, cho nên là mình mong cái sự đón nhận cởi mở nhất của các bạn, từ các bạn cho những cái khía cạnh mà mình đề cập tới. Và với một
số bạn mà cảm thấy hứng thú với những cái chủ đề về tâm linh như thế này thì các bạn cũng thể comment vào cái text box phía dưới, và mình sẽ có một cái chủ đề riêng để nói về những cái độ hiểu biết của mình trong tâm linh. Và một cái quan trọng nữa là đừng quên cho mình những cái góp ý bằng những cái comment phía dưới, và subscribe cho cái kênh của mình nhé, để ủng hộ cho những cái dự án hay hơn nữa tiếp theo. Bye bye các bạn.